Phan Gia Quan rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì bệnh viêm gan B là một cái căn bệnh rất là thông thường trong cộng đồng Á Châu, nhất là cộng đồng Việt Nam của chúng ta nói riêng. Các thống kê cho thấy thì là có thể từ 1 trong 10 người là trong cộng đồng Á Châu là sẽ có một người bị bệnh viêm gan B. Thì ở tại Á Châu thì cái tỷ lệ này nó rất là cao. Thì hôm nay chúng tôi mới có sự hiện diện của bác sĩ Blaine Hollinger. Ông là một giảng sư tại Đại học Y khoa Baylor College of Medicine, bàn với chúng ta về cái căn bệnh viêm gan B. Dr. Hollinger, welcome to our show. Oh, thank you. I'm glad to be here. Thank you. Now, I think one of the things that we want to clarify with people is what is chronic hepatitis and what is chronic hepatitis B. That's always a little confusion for people, not knowing what chronic hepatitis B means. Yeah. First of all, it's a term that we use that indicates a person who has gone through an acute phase of the disease, but for reasons that are immunological in etiology, have become chronically infected. And that's usually because they're still infected 6 to 12 months after their acute episode. Vâng, thưa quý vị, thì cái câu hỏi đầu tiên tôi đặt ra với bác sĩ Hollinger là không biết như vậy thì cái bệnh viêm gan B mãn tính là một cái căn bệnh gì, một căn bệnh như thế nào? Thì ông cho biết rằng là những người mà bị mãn tính thì họ phải qua một cái giai đoạn là bị bệnh cấp tính trước, xong rồi trong một khoảng thời gian từ 6 tháng sau đó mà họ vẫn còn vi trùng viêm gan B trong người thì họ mới bước qua cái giai đoạn thứ hai là giai đoạn bị viêm gan mãn tính thì hoặc là bị kinh niên. Thì lúc đó là một cái căn bệnh mà lâu dài thì chúng ta cần phải điều trị hoặc là phải khám cho cái người bệnh, theo dõi cho người bệnh. Thì cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn đặt ra là như vậy thì không biết cái tỷ lệ bị bệnh viêm gan B ở trong cộng đồng Á Châu của chúng ta tại Mỹ nó có cao hay là không? So is hepatitis B pretty common in the Asian community here in the US? Well, first of all, I think you have to look at the worldwide perspective. There's some 300 to 400 million people in the world that are infected with chronic hepatitis B. And of this group, about 25% of them, or almost 100 million, are going to have chronic liver disease, the actual disease, or liver cancer. And more importantly, about 1.2 million people will die each year of chronic hepatitis B. That's the same number as the size of Dallas, Texas, for example. So a lot of people have this problem. Now, in terms of the Vietnamese, there's 90 million people in Vietnam. And of that 90 million people, about 20% are infected with hepatitis B. In that same group, about 12,000 will have liver cancer and 10,000 will die each year. It's been noted and estimated that by 2025, about 15 years or so, or 10 years, 12 years from now, that almost 40,000 people will have liver cancer, of which 25,000 will die. So that's important to know. Now, for the United States, there is probably 1.2 million people with hepatitis B, and about more than 5,000 will die each year of chronic hepatitis B. Houston has about the 5th largest, as you know, Vietnamese population in the country, after San Francisco, Los Angeles, New York, Seattle, and then Houston. So there's a fairly large proportion of people here in Houston that may have chronic hepatitis B and not know about it. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Hollinger cho biết rằng là đối với trên toàn thế giới đó thì có khoảng từ 350 đến 400 triệu người bị bệnh viêm gan B, và trong cái số đó thì 25% là khoảng 100 triệu, còn chẳng hạn như vậy là sẽ bị bệnh liên quan đến bệnh viêm gan B hoặc là những cái bệnh như là ung thư gan chẳng hạn. Thì ở tại Á Châu, tại Việt Nam đó thì hiện nay đó thì có khoảng 90 triệu dân thì là khoảng 20% là đang bị bệnh viêm gan B. Thì hàng năm thì có khoảng từ 10 đến 12 ngàn người bị những cái vấn đề liên quan đến bệnh viêm gan B và bị những cái bệnh liên quan đến bệnh đó. Thì ở tại Mỹ đó thì là khoảng 1,2 triệu người bị bệnh viêm gan B, thì hàng năm thì cũng có khoảng ít nhất cũng phải 5.000 người bị thiệt mạng vì căn bệnh này. Thì ông cũng cho biết rằng là vùng Houston đó thì là được xếp vào hạng thứ 5 đối với cộng đồng Á Châu. Thì như vậy thì là cũng có rất là nhiều người ở tại Houston đang bị bệnh viêm gan B. Và như vậy thì là không biết cái bệnh viêm gan B có nhiều người bị như vậy thì nó có những cái triệu chứng gì cho chúng ta biết được là chúng ta có bị bệnh viêm gan B hay là không? So if there's a lot of people with hepatitis B, and especially in Houston, the vicinity, are there any symptoms that will pinpoint and will tell us, or the people, the viewers will know, oh, you have hepatitis B?
Yeah. See, that's the biggest problem of all. The liver's not a very complaining organ. And as such, people can become acutely infected. Only about a third of people who actually get infected with hepatitis B, only about a third of them will actually have symptoms. That means 2/3 will never know it. And of that group, a proportion of them will become chronically infected. And so they may not know that they are already infected. And it's only until someone finds perhaps that they have abnormal liver tests that they are discovered to have hepatitis B. That's one of the real problems with this disease. And by the time they have symptoms, by the time they develop some symptoms or signs of liver disease, they've had extensive liver damage already. Vâng, thưa quý vị thì là khi mà hỏi về những cái triệu chứng bị viêm gan B thì ông cho biết rằng là cái gan của chúng ta thì nó không có thường hay có những cái triệu chứng gì khác thường đến nỗi mà 2/3 bệnh nhân bị bệnh viêm gan B mà họ không biết họ đang bị bệnh. Thì như vậy chỉ có 1/3 là có triệu chứng mà thôi. Thành ra là đối với những người mà có bệnh, có những cái triệu chứng thì nhiều khi cái bệnh gan họ đã nặng quá rồi, hoặc là có những khi mà cái bệnh gan tới cái thời kỳ cuối cùng rồi họ mới phát sinh ra những cái triệu chứng. Thành ra đa số nhiều người trước khi tới những cái giai đoạn như vậy họ không có triệu chứng gì cả. Thì cái câu hỏi tôi muốn đặt ra với bác sĩ Hollinger là như vậy, không biết tại làm sao mà bệnh viêm gan B lại quá thông thường đối với cộng đồng Á Châu như vậy. So why is it that hepatitis B is so common in the Asian communities? Well, I think that's probably the real critical question. The number I mentioned, the 300 or 400 million people who have it, 70% of them are Asians. The problem is that when the mother is infected, she can transmit the disease to her infant. And if she does, and she's very highly infectious, 90% of those infants are going to become chronically infected. And that's the real big problem that we face. Now, there's a vaccine that's available, and if you give it to your infant at the time of birth and for 2 doses afterwards, that can prevent that child or that infant from becoming chronically infected. But in this country, most people do that. In Vietnam, for example, just 2 years ago, only 25% of the infants born to a mother who was infected, only 25% actually received their birth dose. Not a whole complete series, just one dose. Well, they missed their birth dose, which is the most critical dose. Right. And they may have started their dose at the 1 month or 2 months later, but by that time, they're probably infected, and they will probably go on and become chronically infected. And also, the transmission is during childbirth, not in utero, right? So it's not a genetic condition that is passed on genetically. It's an infection during childbirth. No, absolutely. It's not genetic, but about 1% of the infants will actually be infected in utero and may not then be protected with the vaccine. And there's some things that we're doing about potentially doing that might prevent that also. Vâng. Thưa quý vị, thì là bác sĩ Hollinger cho biết rằng là đối với cái sở dĩ mà cái tỷ lệ mà viêm gan B trong cộng đồng Á Châu nó cao như vậy là trong cái số người từ 350 đến 400 triệu người bị bệnh viêm gan B trên toàn thế giới thì khoảng 70% là người Á Châu. Thành ra là cái tỷ lệ nó rất là cao, và cái cách truyền nhiễm của bệnh viêm gan B trong những người Á Châu là thường từ người mẹ truyền sang cho con. Và một người phụ nữ mà trong cái thời kỳ thai nghén mà sau khi mà sanh con ra đời rồi truyền bệnh cho con của họ thì 90% là đứa bé đó sẽ bị bệnh viêm gan B. Thành ra cái bệnh này là một cái căn bệnh truyền nhiễm khi mà người mẹ sanh con ra đời. Nó không phải một cái căn bệnh di truyền. Chỉ có 1% là các trẻ em đã bị nhiễm khi vẫn còn nằm trong bụng mẹ mà thôi. Đa số là bị nhiễm sau khi được sanh ra. Và khi các em được sanh ra đó thì là các em sẽ được chích ngừa. Thì đó là cái vấn đề ở tại Mỹ, thì cái tỷ lệ bị nhiễm trùng viêm gan B tại Mỹ nó rất là thấp. Nhưng mà ở Việt Nam hay là những nước khác nhiều khi không có được cái vấn đề chích ngừa như vậy, thành ra cái tỷ lệ nó cao hơn. Ví dụ như ông cũng cho biết rằng là ở tại Việt Nam thì chỉ có khoảng 25% các trẻ em được sanh ra từ một người mẹ bị bệnh viêm gan B sẽ được cái mũi chích ngừa ngay sau khi mới sanh ra. Cái vấn đề quan trọng, vấn đề chích ngừa là chúng ta phải chích ngừa cho các trẻ em khi các em mới sanh ra, chứ không phải là đợi đến ngày hôm sau hoặc là một tuần sau, phải chích ngay liền ở ngay đó thì cái xác suất thành công nó cao hơn. Thì chỉ có khoảng 25% các trẻ em tại Việt Nam
sẽ được như vậy mà thôi. Như vậy đa số không có được như vậy và cái tỷ lệ truyền nhiễm sẽ cao hơn. Thì trong phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ bàn thêm với bác sĩ Hollinger, không biết ngoài cái vấn đề truyền nhiễm qua cái sự sanh nở thì có những cái cách truyền nhiễm nào khác hay không, và bàn thêm về một loại nhiễm trùng khác là viêm gan B. Xin mong quý vị tiếp tục theo dõi trong phần 2 của chương trình của chúng tôi. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan. Quý vị đang theo dõi chương trình Sức khỏe và đời sống. Và nãy giờ chúng tôi đang bàn về cái bệnh viêm gan B với bác sĩ Blaine Hollinger. Ông là một giảng sư tại Đại học Y khoa Baylor College of Medicine. Thì cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn đặt ra với bác sĩ Hollinger là không biết là ngoài cái vấn đề truyền nhiễm khi mà người mẹ đang sanh con ra đời, thì đối với bệnh viêm gan B còn có những cách thức truyền nhiễm nào khác nữa hay là không? So, Dr. Hollinger, we just discussed about vertical transmission. Is there a different mode of transmission of hepatitis B? Is there anything else that can transmit hepatitis B? Yeah, in the United States, because we do have universal vaccination, started in '92, although the vaccine was available 10 or more years before. But because of that, maternal infant transmission is markedly reduced. In this country, it's mostly injection drug use, illegal injection drug use, or sexual transmission. Those are the two major ways here. Tattoos, not so much here, but probably very important in other countries. And in other countries, it's unsterile needles. It's a real problem where you are using a needle in one person and can transmit the disease to another. Because the virus is so infectious, highly infectious, it takes just a small amount to cause infection once you get a needle stick or some other exposure. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Hollinger cho biết rằng là trong tại Mỹ đó thì từ năm 92 trở đi thì là có thuốc chích ngừa cho các trẻ em khi mới sanh ra, thành ra cái vấn đề truyền nhiễm khi các em mới sanh ra đời thì nó rất là ít. Nhưng mà tại Mỹ thì đa số là qua sự liên hệ về tình dục và qua cái vấn đề dùng thuốc ma túy, dùng chung một cây kim chẳng hạn. Thì đa số tại Mỹ thì là hai cách đó nó thông dụng hơn. Ngoài ra thì là về vấn đề như là xăm mình thì là cũng có nhưng mà ít hơn. Ở các nước khác thì nhiều khi xăm mình nhiều hơn. Ở các nước khác ông cũng nhấn mạnh rằng là cái vấn đề khử trùng trong những dụng cụ y khoa, thí dụ như các cái kim chích chẳng hạn, mà người ta không có khử trùng đúng tiêu chuẩn thì là cũng có thể gây nên cái vấn đề truyền nhiễm rất là cao ở những các nước như vậy. Để ngoài cái vấn đề bệnh viêm gan B thì những người bị bệnh gan B có thể bị nhiễm viêm gan D, thì chúng tôi tiện đây thì sẽ hỏi bác sĩ Hollinger để giải thích thêm với quý vị là bệnh viêm gan D là một căn bệnh như thế nào. So I heard that people with hepatitis B can get hepatitis D, and what is Hep D and how is that transmitted? Hepatitis D? B, yes. Yeah, well, hepatitis D is probably among the very smallest viruses we know about. It can only grow or multiply in a person who already has hepatitis B. So if you've been vaccinated for hepatitis B, you never have to worry about this other hepatitis D because it takes on the envelope or the covering of the hepatitis B virus. The problem with Delta hepatitis is that you have a much more severe form of liver disease, such that you can actually get to cirrhosis or end-stage liver disease within 5 to 10 years, whereas it may take 30 to 50 years if you don't have Delta hepatitis. Liver cancers, much less with people with Delta, but the disease is much more severe. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Hollinger cho biết rằng viêm gan D là một cái loại mà chỉ nhiễm vào những người đang bị B mà thôi, là tại vì nó cần cái vòng ngoài của con viêm gan B. Cho nên nếu như mà chúng ta đã được chích ngừa viêm gan B rồi thì chúng ta sẽ không bao giờ bị nhiễm viêm gan D hết. Nó chỉ nhiễm những người nào đang bị B mãn tính mà thôi. Và cái vấn đề là khi mà bị nhiễm thì nó có thể làm cho một cái cơn bị viêm gan rất là nặng, và cái sự phát triển của căn bệnh nó rất là nhanh, thì có thể đưa đến vấn đề bị chai gan trong vòng 5-10 năm thay vì là 40-50 năm nếu như bị viêm gan B không mà thôi. Thì đó là cái khác nhau giữa cái vấn đề viêm gan D và viêm gan B như thế nào. Thành ra cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn đặt ra với bác sĩ Hollinger là như vậy thì là khi mà một người bị bệnh viêm gan
mãn tính như vậy thì không biết nó có những cái biến chứng như thế nào. So if somebody has a chronic hepatitis, and so what kind of complications can they run into? Well, the major ones that we worry about eventually, when the liver is more than 70% damaged, are things such as having a GI bleed, developing a distended abdomen that's full of fluid, along with their legs being swollen with edema, being jaundiced or yellow skin, yellow eyes, or having what we call encephalopathy, which is really confusion, being very confused, your memory's not very good, you are very dangerous, it's very dangerous if you're driving, and finally, liver cancer. Those are the major things that we are very concerned about. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với những biến chứng của bệnh viêm gan B thì ông cho biết rằng là thường thường đó thì là khi mà cái gan của chúng ta từ 70% trở đi bị hư hoại hết thì chúng ta mới có những cái triệu chứng, ví dụ như là bị ói ra máu, bị chảy máu trong xuất huyết trong đường tiêu hóa, hoặc là bị cổ trướng vì trữ nước lại trong bụng, hoặc là bị mất minh mẫn, chúng ta sẽ không có nhớ được chẳng hạn, và vấn đề khác là bị ung thư gan, thì đều là những cái chuyện quan trọng đối với những người khi mà bị bệnh gan, khi mà bệnh nặng quá thì mới có những cái triệu chứng như vậy. Còn trước đó thì là nhiều người họ không có triệu chứng gì hết, thành ra rất là nhiều bệnh nhân đang bị bệnh viêm gan B mà không biết mình bị bệnh viêm gan B. Thì cái câu hỏi tôi muốn đặt ra kế tiếp là như vậy đó, thì đối với một căn bệnh mà có nhiều cái biến chứng như vậy và có thể đưa đến vấn đề ung thư thì không biết chúng ta có cách nào để mà điều trị hay là không. So with this disease, are there any effective treatment available? Well, first of all, I'm going to tell the audience, get vaccinated. Yes. Then you never have to worry about hepatitis B. It's an excellent vaccine. So that's really a key issue. Be vaccinated. Now, and that'll protect you if you ever are exposed. And for example, all of us as physicians are vaccinated against hepatitis B because we are at risk. And so is the Vietnamese community at risk. There are treatments. There are very few cures, but you can suppress it, much like diabetes is suppressed with insulin, or like thyroid disease is suppressed with thyroid medications, or taken care of with thyroid medications, or heart disease, and so on. You don't cure it, but you certainly can make it much better and usually go on and live a fairly normal life. And we know that in many patients who are treated, that their disease actually regresses and gets better. We used to think that even end-stage liver disease with cirrhosis could not be made better. But we now know that this is that with treatment that you can have regression of the disease and actually it looks much better several years later. Vâng, thưa quý vị, thì là trước khi bàn về cái vấn đề điều trị thì là bác sĩ Holland có nhấn mạnh rằng là chúng ta nên ngăn ngừa căn bệnh này qua cái cách chích ngừa. Chích ngừa rất là đơn giản, và khi mà chúng ta chích ngừa xong thì chúng ta sẽ không có cần bị lo là bị nhiễm viêm gan B gì cả. Và ví dụ như cộng đồng Á Châu thì là phải chích ngừa, và ngay cả những người trong ngành y như chúng tôi thì tất cả mọi người đều được chích ngừa viêm gan B cả. Thì ngoài ra đối với vấn đề điều trị đó thì là điều trị thì có thể kiềm hãm cái vi trùng lại nhưng mà lại không có lành được. Thì những cái thuốc có thể điều trị và giảm đi cái sự phát triển của vi trùng, thì vi trùng nó không có phát triển được thì căn bệnh nó có thể thuyên giảm. Thì trước đây đó thì người ta thường hay nghĩ rằng là những ai mà bị lỡ như mà bị chai gan rồi đó thì là căn bệnh nó không có thuyên giảm được. Nhưng mà đối với sau nhiều năm điều trị thì người ta lại thấy là ngay cả những người đang bị chai gan, cái bệnh của họ có thuyên giảm trở lại. Thành ra tuy là một căn bệnh mà không có điều trị được thì chúng ta coi nó như là một căn bệnh giáp trạng tuyến hoặc là một căn bệnh tiểu đường mà thôi, vẫn điều trị kinh niên như vậy. Nhưng mà điều trị không hết nhưng mà lại có thể kiềm hãm được. Thì câu hỏi tôi muốn đặt ra là như vậy là tại sao đây là một cái căn bệnh truyền nhiễm mà chúng ta có thuốc điều trị mà lại không hết được? So I think one of the most common questions that people always have is that this is an infectious disease. Why is it that we can control the virus but cannot cure? Why is there not a cure for hepatitis B? Well, that's a very molecular question. I mean, there are reasons for it, but basically it's because there is a portion of the virus that remains what we call dormant or asleep, or is not affected by the treatments which we have. So that although you can control it and control the secretion or excretion of the virus from the cells,
you still have the power engine there to start the virus up again if you were to take the medication away. So if you stop taking the medications too early, then the virus will come back. And it can come back in such a form that you can have what we call reactivation of your disease, leading to jaundice or sometimes fulminant hepatitis and death. Vâng, thưa quý vị thì là bác sĩ Hon cho biết rằng sở dĩ mà không có chữa lành được là vì tuy là chúng ta có thuốc để mà điều trị mà kiềm hãm cái sự phát triển của vi trùng viêm gan B, thế nhưng một phần tử của nó vẫn còn lại trong tế bào của chúng ta, và nếu chúng ta ngưng thuốc thì nó có thể tái phát trở lại. Thành ra nhưng mà thuốc men thì là không có ảnh hưởng đến cái phần tử đó ở trong cơ thể của chúng ta, cho nên là vi trùng viêm gan B hiện nay thì chưa có điều trị dứt được, nhưng mà vẫn có thể kiềm hãm cái loại vi trùng này lại, và nếu mà chúng ta có kiềm hãm nó được thì là căn bệnh có thể thuyên giảm. Thì câu hỏi kế tiếp tôi muốn đặt ra với bác sĩ Hollinger là không biết như vậy thì những người viêm gan B mà chúng ta không có điều trị thì hoặc là họ có thể làm những gì để mà giữ cái gan của họ được khỏe mạnh. So for someone who has hepatitis or chronic liver disease for that matter, is there anything that they can do to improve their liver health? Well, yes, it's a good question. The things that seem to accelerate the disease are alcohol and obesity. Those two things really seem to accelerate the disease. So that's some things you can do. You can stop drinking, and you can go on a weight reduction program, and that's going to be really critical. You want to make sure that all your family members are vaccinated, or at least they're determined to be susceptible to the virus so they can get vaccinated. So that's important also. Vâng, thưa quý vị thì là bác sĩ Hollinger cho biết rằng là chúng ta có thể làm những chuyện, thí dụ như có những cái vấn đề trong cái tập quán của chúng ta trong cuộc sống mà chúng có thể làm cho căn bệnh nó phát triển nhanh hơn, thí dụ như là uống rượu. Thành ra nếu như mà chúng ta ngưng uống rượu thì chúng ta có thể giữ cho cái gan của chúng ta khỏe mạnh lâu dài hơn. Và một cái yếu tố thứ hai là cái yếu tố mập phì. Bị mập phì cũng có thể làm cho cái bệnh gan của chúng ta phát triển nhanh hơn, cho nên chúng ta tránh bị mập phì. Thì đó là đều những cái chuyện mà chúng ta có thể làm được để mà giữ cho cái gan của chúng ta khỏe mạnh lâu hơn. So, what would be your advice to our viewer? What would be the take-home message from this program? Well, first of all, I think it's important that you find a physician that you can communicate with, who is an expert in these areas, because there's always important questions that come up. The pregnant woman who comes in who's infected or has gotten infected, what are their risks? What are the risks to their infants? What's the risk to the rest of the family? If they get a liver cancer, what can I do about it? Liver transplantation is always there. We didn't talk about liver transplantation, but that can also be very important and give you a life that you maybe didn't have before. So I think those are some of the key issues. Vâng, thưa quý vị thì là bàn về những cái lời khuyên của bác sĩ Hollinger đối với quý vị thì ông cho biết rằng là vấn đề là quý vị nên chọn một người bác sĩ mà chúng ta có thể nói chuyện được và để coi thử chúng ta có bị bệnh hay không, và nếu chúng ta có bệnh thì sẽ phải được điều trị. Những người bác sĩ phải chuyên khoa về cái bệnh gan và có những cái chương trình thay gan nếu như cần thiết, hoặc là những cái biện pháp điều trị về những cái biến chứng của cái bệnh của quý vị. Thì là nếu như mà có thì là chúng ta cần phải để ý đến, và nếu chúng ta có bị bệnh thì chúng ta cần phải được theo dõi. Thưa quý vị thì chúng tôi hy vọng rằng là trong những giây phút vừa qua quý vị sẽ có một sự hiểu biết cặn kẽ hơn về bệnh viêm gan B, và chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our show. Thank you, Charles. Enjoyed it.